Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nếu ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là rất gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng, kết thông gia hai
sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Tắm đồng ruộng sâu, tắm rặng dừa cao lũy chúc bờ lâu. Dừa đã cùng em tươi vườn trâu, nghiêng nắng hàng câu xanh rạp rào. Bên giàn thiền đi bên khóm mai, ngày xuân nắng hạ cùng em ăn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nỗi ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thầy. Em ơi dù xa cách mặt lòng cóng phù lòng. Luôn trong mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi buổi trầu cây và hỏi buồn câu, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng lén lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em đến. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dù hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào.
vào xuân xôn xao đất trời thay màu áo mới trên lối quê mới hội hoa vàng hội tình làng chim trống về ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua chào mừng em năm nay sẽ có người câu chầu hỏi cưới đâu có ai ngó lời yêu mình mà anh đào lê kinh
Cầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao. Cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu lẽ đôi dây trầu, cầu buồn buồn làm sao. Cầu là trầu thương cao, trầu ước mơ làm sao. Cầu ơi cầu thương trầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau. Trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cao ơi cao xa trầu, cao lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Trước khi con dâu bước lên xe qua về nhà chồng, cũng không biết lấy chi để đền ơn đáp nghĩa. Trong đức sanh tành dưỡng dục bấy lâu mới có được ngày hôm nay. Xin quý tộc các cách hai họ vui lòng cho phép hai cháu chúng tôi được mượn chung ruộng nằm và miếng trầu cai trước tính dân báo hiếu ông bà, sau được dân mẹ và kính cha để làm tròn chữ hiếu, lễ hiền và dấu thảo. Mong ông bà cha mẹ đôi bên vui lòng chấp nhận chung ruộng báo hiếu của hai con để chúc mừng cho đôi quyên ương. Đẹp dưới dây trầu cùng quấn quýt đầu cùng thương mến nhau. Cao bên lá trầu xanh thắm duyên ân tình mây. Cầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao. Cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần. Tập các cách đại diện thế nữ tu hôn. Trước khi rước dâu và thỉnh họ, chúng tôi đại diện cho họ nhà trai cũng không quên lời mời quý tộc và thân tộc các cách bên họ nhà gái, bên nội cũng như bên ngoại, đừng ngại đừng xá xa xôi cũng những cái thời giờ quý báu. Trước được đưa cháu dâu chúng tôi về nhà chồng, sao biết gia đình bên họ nhà trai và dùng miếng bánh chung trà để chứng kiến cho hai cháu được làm rể ông bà bên gia đình nhà trai, và sau cùng dùng tiệc rượu để chúc mừng cho đôi quyên ương Hoàng Vũ và Bích Trâm hôm nay thật sự đến đồ hạnh phúc. Và xin trân trọng kính mời và xin phép được trình lễ kiếu. Đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta sống du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Đường
mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Sống trong giàu sang em quên đời bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về ghé quê em ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thắm cánh bằng lòng em đưa anh đi về ghé quê em một dòng sông xanh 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 bên tấm lều tranh. Dấu về làng xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn, chú rể quá trời đẹp trai mặc bộ áo vest như con bà hai, đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha, em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không, em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha, em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không. Nơi thành đô còn em miền quê xa xăm, thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm, anh quên sống trong giàu sang em quên đời bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về ghé quê em ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thắm cánh bằng lòng em đưa anh đi về ghé quê em một dòng sông xanh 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 bên tấm lều tranh. Các bài họ
hôm nay là ngày 19 tháng 6 âm lịch năm Nhâm Dần, vợ chồng Nguyễn Phong có tổ chức lễ thành hôn cho cho cháu Hoàng Vũ và Bích Trâm. Hôn lễ trang trọng kính mời quý tộc và thân tộc các cấp hai họ dùng những bánh trưng trà để kính cúng cho hai cháu được nghi lễ gia tiên và chúc mừng cho hai cháu hôm nay được đẹp duyên sắc tầm hảo huyệt. Xin trang trọng kính mời. Rồi hai con xây qua cá bằng thờ bên kia bốn cá nữa. Trong đây hai họ thật sự kết thông gia. Hoàng Vũ, Bích Trâm hạnh phúc trăm năm luôn thịnh hòa. Đến giờ này họ nhà trai chúng tôi có được giáo khảo, cũng họ nhà gái có được dễ hiền. Hôm nay đã có đủ hai họ, ông bà cha mẹ nội ngoại đôi bên đã được chứng kiến và chấp nhận cho đôi quy ương. Hoàng Vũ và Bích Trâm hôm nay thật sự là vợ chồng sẽ được luôn mãi bên nhau, một lòng chung thủy trọn đời hạnh phúc. Hạnh phúc hôm nay không phải riêng đôi trẻ mà ông bà cha mẹ nội ngoại đôi bên được nhìn thấy hai con đã chọn được người bạn trăm năm và vững chắc tha đáy bước lên chuyến xe cuộc đời đến bến đò hạnh phúc. Anh thành dưỡng dục hơn 20 năm mới có được cái ngày hôm nay. Xin quý tộc tác các phái hội vui lòng cho phép hai cháu chúng tôi được ngủ chung một lòng và miếng chầu ca trước kính dân có hiếu ông bà sau được chân mẹ và kính cha để làm tròn chữ hiếu để hiền và dấu đạo. Mong ông bà cha mẹ nội ngoại đôi bên vui lòng chấp nhận chung cuộc báo hiếu của hai con để chúc mừng cho đôi quyên ương. Hoàng Vũ và Bích Trâm hôm nay thật sự đến bến đò hạnh phúc. Chúng tôi cảm kính mời. Chứ công cha nặng lắm ba ơi, nghĩa mẹ bằng trời chín tháng cô mang. Tần tạo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả thân gầy trong cái chợ đời con. Chúc cho đôi quyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trâu. Đắm say lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, giang tân nương thước quá mạnh khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng chứng cho tình ta ấm nồng lòng một lần. Đắp đắp gì đây ta? Chúc cho đôi quyên ương bền lâu, yêu thương kết duyên cao trâu. Đắm say lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, giang tân nương thước tha quá mạnh khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, lòng trăm năm bên duyên. Tình là tình yêu thương triền miên, ruộng gian lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này.
thương kết duyên cao trầu đắm say lòng ngất ngây ngàn khúc ca trao lời thiết tha ánh nắng ban mai như ru tình ta dáng tân nương thước tha quá mạnh khiến ai lòng rối bời bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau mong trăng vàng soi sáng chứng cho tình ta ấm nồng lòng một lòng trăm năm bên duyên tình là tình yêu thương triền miên rung vang lời ca chúc nhau có nhau trong đời sắc son mãi tình yêu này chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời tình mình bền lâu suốt đời cũng có đôi câu để góp phần cho là buổi lễ hôm nay không biết là gì không và sau cùng à, cũng có đôi lời để tặng riêng cho cô dâu của mình để làm hành trang trên bước đường hạnh phúc. Trước khi dứt lời chúng tôi cũng đại diện cho họ nhà trai cũng không quên kính chúc quý ông bà có mặt trong buổi lễ hôm nay luôn được tấn tài tấn lộc tấn hình an bước ra đường quan yêu dân thượng làm ruộng lúa trúng đề co chúc quý ông bà luôn được ấm no và hạnh phúc dù cho lời chúc không hay cũng nhờ cô bác vỗ tay chúc mừng để nghị xin cho chồng hôm nay. Và sau cùng chúng cũng có đôi lời để tặng riêng cho cô dâu chú rể để làm hành trang trên bước đường hạnh phúc. Thưa quý chồng thay họ, chú Huy thật xảo quá đã ban tặng cho chúng ta vì tình yêu đôi lứa trai lớn lên chọn vợ, gái lớn lên chọn chồng. Hôm nay hai con chung sức chung lòng nắm tay xếp chặt, có phước cùng hưởng gánh nặng cùng lo. Dù ai nói nhỏ nắng to, hai con vẫn giữ một lòng sự chung. Ngay trai thương vợ nhớ câu bình lặng, gái lại thương chồng nhã nhặn từng câu. Vợ chồng hạnh phúc bền lâu. Trăm năm trăm tuổi bắt đầu bên nhau, dây đầu ổn chặt cây cao, vợ chồng hạnh phúc bên nhau trọn đời. Tôi đây xin chúc mấy lời chúc phúc đôi trẻ trọn đời bên nhau. Và sau mình chúng tôi cũng đại diện cho họ nhà trai cũng không cần quên lời mời quý tộc hai họ bước ra trước dùng buổi tiệc với gia đình nhà trai thật là vui vẻ và mong nguyện xin lên trọng kính mời. Nhạc sung sình nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa thật rộn ràng là mau câu ca lời ca chúc chúc cho hai người cũng trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trong con đầy đàn tiếng cười em quá vui rượu thơm nồng nào ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với nhân sinh cái duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa thật rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người cũng trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trong con đầy đàn dồn tiếng cười vui quá vui rượu thơm nồng nắng ta
sống sừng nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, trước nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy. Dần tiếng cười vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mang sang vui, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Và Hoàng Vũ xin được phép bắt đầu ạ. Dạ, mời quý vị quan khách hướng về tổng qua chúng ta để chào đón đôi Tân Lan và Tân Nghệ Nhân. Ở đây xin để cho hai em được cúi đầu chào quan khách để gửi lời cảm ơn đến quý quan khách đã đến đây mừng lễ tân hôn của hai em. Xin mời hai em cúi đầu chào quan khách. Sau đây mình xin mời các anh chị em, ông bà cô bác có món quà gì tặng cho cô dâu chú rể thì lên tặng luôn sân khấu này ạ. Nhìn đây cô ơi. Đáp ba. Rồi. Hôm nay vui được cô ơi. Rồi cho tụi mình nha. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em.
sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê kiều vàng ngựa ô, anh khóc đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chơi lịch lãm như bách không thiếu cái là nét xăm. Nói cho phía sau cổ thích cứ là bao cổ, chẳng như là bao công kết em cả ba vòng. Yeah, phong cách anh giống như là ngôi sao, villa anh tẩu bất kỳ ngôi nào. Nếu như em thích ngắm như sao băng, 0704 bóng sao thăng. Đôi mắt long lanh như là bồ câu, xinh gỡ như anh cũng phải điên đầu. Rolex sơ mi như thật đẹp trai, hai đứa yêu nhau nữa là đúng bài. Em ơi ok thì mình tới luôn, nắm chặt tay em còn lâu mới buồn. Gucci đi o hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chăm em follow, anh cưa dính em mới bao đầu. Gặp mặt lần đầu em Zalo, hot TikTok cỡ vai gato. Trên chiến tình trường là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Mẹ đừng hiểu lầm anh là bad boy, đơn giản anh yêu là anh cưới thôi. Anh đứng thứ nhì không ai nhức đâu, khoan khoan nghe tiếp anh chưa dứt câu. Đào hoa lãng tử anh có đủ nha, cưa đủ em về cho làm chủ cả. Giai điệu Latin nghe là dính luôn, đã cưa em rồi không có tính buồn. Nói với em như là Big Daddy, em xinh còn hơn và cô Messi. Facebook em chăm em follow, anh cưa dính em mới bao đầu. Gặp mặt lần đầu em Zalo, hot TikTok cỡ vai gato. Trình diễn tình trường là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Mẹ đừng hiểu lầm anh là bad boy, đơn giản anh yêu là anh cưới thôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tìm kiếm bao lâu. Vui lòng chờ thành mãi đã cùng chân trời. Ngày tháng đôi ta cùng rời xa nhau. Lòng phong ba gặp lại nhau về đi trên cõi đời. Ngày nay ta lại rời xa nhau. Vì sẽ bởi vì anh chỉ muốn yêu mãi một đời. Hãy để cho anh được gần bên em và cùng say. Sự gợi ý của bạn bên đẹp trai, mời bạn lên xinh gái Angela Mỹ Linh. Một vật phẩm được mang tên như số trầm ca. Mưa của tôi hay đã rời xa một đường buồn. I ain't got no reason.
xoài ta mới thắng hai. Muốn em là má, cũng có anh là sau này. Muốn em là con, một tiếng mà anh lâu dài. Nhất bái thì tiền, nhị bái cao đường. Cụ thể giao mãi, đêm nay ta xoài ta